Bà lão 74 tuổi, vì muốn chiếm đoạt khối bất động sản 6 triệu tệ của con gái, đã tự tay đưa cô vào bệnh viện tâm thần. Mặc cho cô con gái liên tục khẳng định mình hoàn toàn bình thường, nhưng bác sĩ lại nói rằng bệnh của cô con gái chỉ có họ mới nhìn ra được. Triệu chứng bệnh tâm thần của cô ấy là có tồn tại, nhưng năng lực hòa nhập xã hội của cô ấy hay các phương diện đối nhân xử thế vẫn còn tương đối hoàn chỉnh. Vì vậy, khi bạn tiếp xúc với cô ấy, nếu không chạm đến những ảo tưởng hay nội dung của các triệu chứng tâm thần, thì cô ấy cũng giống như người bình thường. Tháng 9 năm 2010, một bức thư cầu cứu đã xuất hiện trên mạng Internet. Cô gái nói rằng mình rõ ràng là người bình thường, nhưng lại bị mẹ ruột nhốt vào bệnh viện tâm thần. Mỗi ngày đều bị ép uống thuốc, nếu không uống sẽ bị sốc điện. Nên ngày thứ hai sau khi cô bị đưa vào viện, người mẹ đã vội vàng khởi kiện ra tòa, tuyên bố con gái là người mất năng lực hành vi dân sự, yêu cầu hủy bỏ quyền định đoạt bất động sản đứng tên con gái. 4 tháng sau, vị luật sư đại diện sau bao nhiêu vất vả, cuối cùng cũng đã gặp được cô con gái và đã giúp cô mang ra ngoài bức thư cầu cứu này, cùng với một bản di chúc. Hôm 14 tháng 7 khi tôi đến thăm cô ấy đầu bù tóc rối, lúc đó đi đường cũng loạng choạng, nhìn cô ấy suýt nữa tôi không nhận ra. Cô ấy không đi nổi, rồi cô ấy nói tôi ở trong này không chịu nổi nữa, sắp không xong rồi, chị mau đưa bút cho tôi muốn viết thư cầu cứu. Trong di chúc có viết rằng vì cô ấy bị gia đình bức hại, vu khống và đưa vào bệnh viện tâm thần. Nếu chẳng may trong quá trình này cô bị bức hại đến tử vong, cô không muốn để lại tài sản của mình cho người nhà. Theo thừa kế theo pháp luật, có khả năng cha mẹ cô sẽ được hưởng di sản của cô. Cô ấy cảm thấy điều này, họ đang phạm tội. Cô ấy mong muốn tài sản của mình được quyên góp cho một tổ chức từ thiện địa phương. Vì mẹ cô ấy cho rằng họ không đáng được hưởng di sản của mình. Cô con gái này từ năm 1995 đã trúng tuyển vào khoa ngoại ngữ Đại học Nam Kinh. Sau khi tốt nghiệp, cô chuyển đến Nhật Bản phát triển sự nghiệp và đã gặp được người mình yêu ở đây. Sau khi kiếm được tiền ở Nhật, cô trở về nước và lần lượt mua 3 căn nhà ở Bắc Kinh, Thượng Hải và Hà Nam. Cô không ở đó, chỉ dùng để cho thuê và toàn bộ tiền thuê nhà cô đều giao cho mẹ. Thời gian trôi đến năm 2008, do khủng hoảng tài chính, cô con gái bị thất nghiệp, liền nghĩ đến việc về nước để quản lý 3 bất động sản này. Tuy nhiên, sau nhiều năm sống bằng tiền cho thuê nhà, người mẹ của cô đã sớm coi những căn nhà này là tài sản của riêng mình. Bà ta quyết không cho phép con gái đụng đến 3 căn nhà này. Thế là bà ta đi rêu rao với mọi người xung quanh rằng con gái mình bị bệnh tâm thần rất nặng. Chỉ cần con gái bị xác định là bệnh nhân tâm thần, thì những căn nhà đó tự nhiên sẽ thuộc về bà ta. Tuy nhiên, sau đó khi đối mặt với câu hỏi của phóng viên, người mẹ lại chối bay chối biến, bảo tôi thèm muốn tài sản của nó ư? Hai vợ chồng chúng tôi lương hưu chỉ được 2.700 tệ một tháng. Tôi không thèm, tôi có thể tự trang trải. Cô nhìn nhà tôi xem. Thấy rồi, còn căn nhà này của nó cho người ta thuê, giá 11.000 tệ một tháng. Nhìn vào căn nhà mà người mẹ đang ở vào thời điểm năm 2010, trông nó thật sự quá khang trang lộng lẫy. Thế nhưng, khi phóng viên hỏi thăm dân làng mới biết, hóa ra căn nhà này cũng là do chồng của cô con gái cả bỏ tiền ra xây để chiếm đoạt 3 căn nhà của con gái. Người mẹ còn đặc biệt tìm đến anh con rể cả. Anh con rể cả của bà là một cảnh sát. Bất đắc dĩ, tôi liền tìm đến anh con rể cả đang làm ở đồn công an. Chính là ở đồn công an, anh con rể cả đó gọi anh con rể cả. Tôi nói, con rể, con viết cho mẹ một cái giấy chứng nhận, chứng minh nó có vấn đề. Anh con rể cả ban đầu không chịu. Con rể cả nói với tôi, dưới sự yêu cầu liên tục của bà, anh con rể cả đã viết cho bà giấy chứng nhận đó. Cầm trong tay giấy chứng nhận này, bà ta đã thành công ngăn cản việc cho thuê và bán nhà. Sau đó, anh con rể cả của bà đã mất việc. Vì thế, gia đình cô con gái cả cũng cắt đứt liên lạc với mẹ. Bà có tổng cộng 3 người con gái. Người bị cưỡng chế đưa vào viện là cô con gái thứ 3. Trước ống kính của phóng viên, người mẹ cho biết tất cả những gì mình làm đều là vì tốt cho cô con gái thứ 3. Bà nói rằng người con gái này của mình từng có một cuộc hôn nhân thất bại ở trong nước. Sau khủng hoảng tài chính năm 2008, cô lại ly hôn với người chồng Nhật Bản hiện tại. Người mẹ cho rằng con gái mình bị tổn thương tâm lý, chắc chắn là có bệnh. Vì con gái nói mình không có bệnh, nên bà ta càng tin chắc rằng con gái mình có bệnh. Lúc đó nó đã có bệnh rồi. Nó có bệnh thật, nhưng bảo nó đi khám bệnh, nó không chịu. Nó nói nó không có bệnh. Người có bệnh thì họ không bao giờ thừa nhận mình có bệnh đâu. Vì vậy, người mẹ đã thuê vài thanh niên khỏe mạnh cùng nhau trói cô con gái thứ 3 đến bệnh viện tâm thần. Ngay khi biết tin, những người bạn học cũ của cô đã đến thăm. Tuy nhiên, sau hơn 10 phút trò chuyện, họ nhận thấy cô không hề có dấu hiệu bị bệnh. Khi các bạn học định đón cô về, bác sĩ của bệnh viện lại nói rằng phải có sự đồng ý của mẹ cô mới được. Ai đưa đến thì người đó đón về. Đây là quy tắc bao nhiêu năm nay.
hay nói đúng hơn là 503 bệnh viện tâm thần trên cả nước. Về cơ bản đều làm như vậy. Chúng tôi gọi đó là quy tắc giao trả. Còn mẹ của cô ấy, tôi cũng đã làm công tác tư tưởng với bà ấy rồi. Bệnh tình của con gái bà đã ổn rồi, có thể xuất viện được rồi. Nhưng mẹ cô ấy nói tôi không cho xuất viện. Bệnh viện cho biết không phải chúng tôi không cho Chu Kim Hồng xuất viện, mà là mẹ cô ấy, bà Đường Mỹ Lam, luôn lấy lý do bệnh tình của con gái chưa khỏi hẳn để từ chối đón Chu Kim Hồng xuất viện. 6 tháng sau, cô con gái thứ 3 đột nhiên bị mẹ đón đi. Lúc đi, người mẹ nói với phóng viên rằng những người muốn cứu con gái bà đừng phí công vô ích. Các bạn học này, tôi nói cho các anh biết, đừng có đến nhà chúng tôi nữa. Xâm phạm nhà chúng tôi rồi đó. Còn ở nhà chúng tôi nữa. Trong khi đó, cô con gái ở trong xe lại không được phép nói chuyện, cảm thấy có điều không ổn. Những người bạn lại đến nhà cô để cố gắng thăm hỏi. Các người về cho, đây là chuyện nhà chúng tôi. Các bạn, cứu tôi, bà ấy khóa tôi ở trong đó. Ban đầu chúng tôi nghĩ mọi chuyện rất đơn giản, vì cho rằng cô ấy đã được xuất viện rồi. Vậy thì cô ấy là một người bình thường, là một người có đầy đủ năng lực hành vi dân sự. Cô ấy có thể dựa vào ý chí của mình để lựa chọn đi cùng ai và ở đâu. Nghe cô ấy nói đồng ý, chúng tôi rất vui mừng. Sau đó chúng tôi nói với cảnh sát, thưa đồng chí, cô ấy đồng ý đi với chúng tôi có thể đưa cô ấy đi được rồi. Cảnh sát nói không được. Sau khi được cứu ra ngoài, cô con gái lại một lần nữa cầu cứu trước truyền thông. Tôi vẫn chưa được cứu, bà ấy không thả tôi. Chứng minh thư, hộ chiếu, sổ tiết kiệm của tôi đều ở chỗ mẹ tôi. Có đúng vậy không? Đúng, cái đó tôi thừa nhận. Tôi đã ra ngoài rồi, nhưng mẹ tôi kiểm soát hoàn toàn hành vi của tôi. Tôi trở về và hy vọng có được tự do hoàn toàn, thoát khỏi sự kiểm soát của mẹ tôi, chứ không phải như bây giờ. Vừa rồi con lại nói mẹ không tốt đúng không? Không, con không nói thế. Sau này bà cho phép Chu Kim Hồng ra ngoài chứ? Tại sao lại không? Chỉ cần nghỉ ngơi đủ là được. Nhưng tôi không yên tâm khi cô ấy ra ngoài một mình. Giao cho ai tôi cũng không yên tâm. Hai mẹ con cứ thế tranh cãi cho đến khi trời tối. Sau đó, cô con gái được đưa đến một trung tâm cứu trợ. Ai ngờ chỉ vài ngày sau, người mẹ lại tìm đến và còn ép buộc ở chung phòng với con gái. Sau đó, cô con gái nhân lúc mẹ không để ý, lại một lần nữa lén lút trốn thoát. Lần này cô đã chạy trốn hàng trăm cây số. Sau khi đến nơi an toàn, cô đã khởi kiện bệnh viện tâm thần và mẹ của mình. Kết quả là cô lại gặp phải trở ngại. Giám định tư pháp cho thấy, mặc dù hiện tại tinh thần cô hoàn toàn bình thường, nhưng không thể loại trừ khả năng cô đã từng mắc bệnh trước đây. Vụ kiện cứ thế mà đi vào ngõ cụt. Tôi từng nói với một y tá ở bệnh viện nhân dân số 4 rằng tôi rất ngưỡng mộ các chị. Tôi nói, chắc chị cũng biết rồi, tinh thần của tôi hoàn toàn bình thường. Một người hoàn toàn khỏe mạnh lại bị nhốt ở đây. Đối với tôi, điều xa xỉ nhất là được hít thở không khí trong lành của tự do. Chị y tá đó chỉ cười. Chị ấy nói với tôi, ai bảo cô lại có một người mẹ như vậy chứ? Chị ấy nói thế. Cho đến nay, Chu Kim Hồng đã làm lại được các giấy tờ tùy thân liên quan. Đối với mẹ và gia đình, cô đã hoàn toàn chết tâm rồi. Tôi không phải chỉ bị lừa một lần, mà là bị lừa hết lần này đến lần khác, bị họ bức hại hết lần này đến lần khác. Tôi nghĩ bây giờ không còn khả năng nào nữa. Cách làm khôn ngoan duy nhất bây giờ là vĩnh viễn cắt đứt quan hệ với họ, trốn đi thật xa, để họ không thể hại tôi được nữa. Đó là cách làm khôn ngoan nhất. Và như vậy, câu chuyện của Chu Kim Hồng đã khép lại, để lại trong lòng chúng ta một khoảng lặng trĩu nặng với muôn vàn suy ngẫm. Điều gì đáng sợ hơn một căn bệnh tâm thần được chẩn đoán? Có lẽ, đó chính là lòng tham và sự nhẫn tâm của con người lại khoác lên mình chiếc áo choàng của sự tỉnh táo và tình thương. Bi kịch này không chỉ phơi bày một góc khuất đau đớn trong mối quan hệ gia đình, mà còn gióng lên một hồi chuông cảnh tỉnh về làn ranh mong manh giữa bảo vệ và giam cầm, giữa công lý và sự lạm dụng. Nó nhắc nhở chúng ta rằng, tự do và quyền được lên tiếng là những báu vật vô giá. Một người phụ nữ có học thức, có tài sản, có một cuộc đời đáng mơ ước, lại có thể bị tước đoạt tất cả chỉ bởi những người thân yêu nhất. Nhưng giữa màn đêm tăm tối ấy, chúng ta vẫn thấy ánh sáng le lói từ sự kiên cường của cô, từ tiếng nói dũng cảm dám đấu tranh cho chính mình, và từ sự giúp đỡ của những người bạn chân thành. Mỗi câu chuyện mà Lạc Lạc mang đến không chỉ để kể cho bạn nghe, mà còn để chúng ta cùng nhau suy ngẫm. Chúng là những mảnh ghép của cuộc đời, có vui, có buồn, có nụ cười và cả những giọt nước mắt. Chúng giúp ta hiểu hơn về thế giới phức tạp này và trân trọng hơn những gì mình đang có. Và nếu video hôm nay các bạn cảm thấy hay và đặc sắc, đừng quên cho mình xin một like và một đăng ký nha. Quan trọng nhất là hãy để lại những suy nghĩ của mình tại phần bình luận, vì tất cả những điều này là những động lực to lớn giúp mình ra video mỗi ngày. Cảm ơn các bạn rất nhiều, và mình là Lạc Lạc, hẹn gặp lại mọi người kỳ sau.